Anh có một trận với ta. Có xịt voi này. Đấy. Xịt dán chị ơi. Xịt dán mà dán hình voi. Cửa hàng có gì không? Đây đấy, tất cả đây chị. Anh buồn cười thật đấy. Nói cửa hàng có gì? Chị ơi, cửa hàng em có mấy nghìn sản phẩm, chị hỏi cái gì thì em biết cái gì hả chị? Ý tôi là đại loại có gì? Đồ mỹ phẩm với lại nước giặt giấy ăn với lại một số thứ linh tinh. Có hot rác không? Chị vào hàng mỹ phẩm chị hỏi hot rác. Không có chị ạ. Thế mà anh dẫn em vào đây. Em lôi anh vào mà. Cười. Anh ơi thôi khó quá, bỏ qua anh. Em hiểu anh. Mày thần kinh à? Mày định xui người ta bỏ tao à? Hả? Đâu em, Này nó. em nói gì đâu chị. Thôi, anh xin lỗi, đang đi tìm sọt rác. Cô này. Ôi, Em phải đánh cho mày một trận với ta. Đánh nó một trận với ta. Mày nó. Thôi, được rồi. Đi mua sọt rác ở bên này.